Ở tập trước, hành trình của Việt Nam Why Not đi Việt Nam đi đã đưa 9 người đẹp đến với thành phố biển Nha Trang xinh đẹp với chủ đề Việt Nam biển đảo. Với sự xuất hiện của Á hậu Hoàng Thùy trong đội hình quái thao đã gây nên nhiều sóng gió trong những thử thách khó nhằn tại Nha Trang. Từ đây, những mâu thuẫn căng thẳng đã xảy ra. Những thử thách nào sẽ chờ đón các đội ở điểm đến tiếp theo? Một địa điểm với cảnh đẹp ngoạn mục. Lần đầu tiên, 9 người đẹp được đặt chân đến Bình Liêu. Tất cả sẽ có trong tập bán kết Việt Nam Why Not ngày hôm nay với chủ đề Việt Nam Bình Liêu. Hoa khôi áo dài 2016 Diệu Ngọc, người đẹp sở hữu chiều cao nổi bật và nét đẹp đậm chất Á Đông, đã từng lọt vào top 10 thí sinh xuất sắc nhất của cuộc thi Hoa hậu Hoàn vũ Việt Nam 2015. Trương Thị Diệu Ngọc, số báo danh 317. Diệu Ngọc sẽ là người đẹp tiếp tục tạm thay thế Hoa hậu Tường Linh trong đội hình của đội quay thao. Liệu rằng với sắc vóc và năng lượng tràn trề, Diệu Ngọc có nối bước Hoàng Thùy giúp quay thao giành chiến thắng và rút ngắn khoảng cách điểm số với hai đội còn lại tại Bình Liêu xinh đẹp? Khi nhắc đến du lịch Quảng Ninh, chúng ta sẽ nghĩ ngay tới biển đảo. Nhưng có một vùng núi ở đất mỏ sẽ có thể khiến bạn say đắm. Đó là Bình Liêu, vùng đất biên giới. Được khách du lịch ví von như Sapa thu nhỏ giữa lòng Quảng Ninh, với những thửa ruộng bậc thang xanh mướt và cung đường đèo ngập tràn cỏ lau tuyệt đẹp. Bình Liêu còn được biết đến là một miền đất du lịch hoang sơ rất phù hợp cho những chuyến cắm trại giữa lòng thiên nhiên hay những chuyến khám phá miền đất mới của dân phượt thủ. Xin chào mọi người. Hiện tại là tụi mình đang có mặt ở Bình Liêu. Ở trên núi hơi bị mất sóng có gì. Giật. Giờ sống hơi lâu nha. Ủa đâu chị Hoàng Thùy đâu rồi chị? Hello mọi người. Hôm nay Diệu Ngọc rất là vui khi mà được đồng hành cùng với mọi người và hy vọng là sẽ bắt nhịp kịp. Chắc kịp đó, nhìn là thấy kịp rồi đó. Chị biết chị Diệu Ngọc có một biệt danh là gì không? Là khủng long đó. Em ơi, mà khủng long bự thường ăn cỏ không à? Hay ăn cỏ không à? Ăn cỏ không à? Mí chặt quá trời. Gì mới vào mà chặt chém nhau quá rồi. Chưa? 2, 3. Đóng lại. 2, 3. Chào mừng bạn đến với huyện Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh. Biểu tượng của điểm đến này là cỏ lau. Tập này chúng ta sẽ cùng khám phá một Việt Nam yên bình, chia sẻ nhiều hơn về một trải nghiệm đặc biệt, du lịch phượt. Xuyên suốt ngày hôm nay chúng ta sẽ thực hiện thử thách đẹp những thân mật chân thật. Trong suốt các hoạt động của hôm nay, các đội chơi sẽ thực hiện một bộ ảnh phóng sự gồm 12 tấm và phải có tiêu đề cho từng bức ảnh. Chiếc điện thoại sẽ là phương tiện để các đội chơi trở thành phóng viên hiện trường. Trong thử thách này, các đội có thể chụp thiên nhiên và hoạt động của con người, hình ảnh của đội mình và cả của các đội khác, kể cả là hậu trường, ekip, đảm bảo tính chất của một bộ ảnh kể chuyện. Các đội cần thể hiện được vẻ đẹp, sự bình yên, cảm xúc hạnh phúc, niềm vui khi được du lịch ở một địa điểm cách xa thành phố. Tiêu chí đánh giá bộ ảnh: thẩm mỹ, tính sáng tạo, câu chuyện, nội dung hình ảnh kết hợp với tiêu đề. Đội chơi có bộ ảnh cùng tiêu đề. Các bức ảnh tốt nhất, nhì, ba sẽ nhận được lần lượt 20, 18 và 16 điểm. Chào á. Wow. Điểm nhân đôi. Bây giờ mời các đội di chuyển đến sân vận động xã Húc Động, huyện Bình Liêu để chơi bóng đá với các cô gái người dân tộc Sáng Chỉ. Không bao giờ biết đá banh, cũng chả bao giờ nghĩ là mình sẽ đi đá banh. Let's go. Đi thôi. Đi thôi. Yeah. Máu lửa ha, máu lửa. Vô là chào đi đá banh liền. Ngày mới tại Bình Liêu, 9 người đẹp sẽ có trận đấu bóng đá hữu nghị đầy thú vị cùng với đội bóng nữ dân tộc Sáng Chỉ. Anh em đồng bào Sáng Chỉ sống rải rác ở các tỉnh vùng Đông Bắc Việt Nam, bao gồm các tỉnh Cao Bằng, Lạng Sơn, Quảng Ninh, Tuyên Quang, Thái Nguyên. Vốn là cư dân nông nghiệp, lại sống định canh định cư theo từng bản làng và có tổ chức khá chặt chẽ, nên dân tộc Sáng Chỉ có tính cộng đồng cao.
Tất cả chính chị em đều được mặc trên mình bộ trang phục với có khăn quấn trên đầu nè, được trải nghiệm một cảm giác là mình có thể hóa thân thành những cô gái sáng chỉ. Đội bóng của Việt Nam Quay nó sẽ chơi theo chiến thuật gọi là đụng đâu đá đó. Lực bô. Cũng là lần đầu tiên Hoàng My mặc váy mà đá banh luôn. Dạ cái mặt vậy đá banh tôi xấu hổ. Trời ơi, con người ta vô thế gây sợ quá à. Các thành viên trong đội của mình cũng không có nhiều kinh nghiệm về đá banh, cho nên các bạn rất là hào hứng theo kiểu là ô mình mặc váy đẹp và mình chuẩn bị đá banh. Thấy chưa? Ai rơi bóng. Xong rồi mặc váy thì váy nó qua gối này mà chân mình thì quá dài. Mỗi cái sải chân á là nếu mà không kéo vén váy lên á là té sắp mặt chứ không vừa đâu. Hay quá vậy đó. Thời gian đầu á là không có làm gì hết, chỉ đứng là giả bộ múa tay múa chân thôi. Đá lên. Lên. Các chị em mà túm tụm vô cái banh mình cảm thấy rất là hài hước. Về kìa. Kem. Cho tới ngày mai luôn. Có những cái sự mình thấy rất là bất tiện mà tại sao những cái chị ở sáng chỉ lại làm được. Hay thiệt luôn á. Đá qua chai cũng được, không cần đá thôi. Trời ơi. Trời, đá cho người ta luôn hay ghê. Mấy chị rất là nhỏ nhắn nhưng rất là khỏe. Xong mấy chị em là kiểu ngơ luôn ấy, chơi không lại. Bảo vệ nè. Rút về đây nè chị ơi. Ê, đấy kìa. Phải làm sao vừa điều khiển được quả bóng, vừa có thể phải giữ được cái chân váy mà cái đó cũng là một cái điều rất là khó. Mình cảm thấy rất là cảm kích bởi vì thì nhận được sự cổ vũ nhiệt tình của rất đông đảo bà con. Xấu hổ. Không ôm lại. Bà đẩy vô luôn. Đặc biệt là với đội mình có cô thủ môn rất là sợ banh nha. Bóp đội. Rồi. Đứng ngay dưới này chuẩn duyên á. Bóng nè đó. Lên đi. Mây Mai ơi. Ê. lên đây. Ủa? Đây là một trận bóng mà Vân nghĩ là rất là vui, bởi vì đây là lần đầu tiên mà cả ba đội gồm có 9 chị em sẽ cùng đồng lòng đồng sức cùng với nhau. Không lật đầu nữa hả chị? 2, 3. Bây giờ chúng ta sẽ tham gia loạt suất luân lưu từ chấm 11m. Thủ môn là các cô gái dân tộc sáng chỉ. Các đội sẽ bốc thăm thứ tự. Cả 3 người chơi của mỗi đội sẽ tham gia sút bóng. Mỗi người chơi sẽ có 5 lần sút. Nếu vào lưới, đội chơi ghi được một bàn thắng. Số điểm cho thử thách này sẽ là 10, 9 và 8 điểm. Cố lên Duyên với Yến nha. Bây giờ đội mình xỉm xầm đi. Xong rồi ai thua thì trước. Đại diện ba người đi. Thua là thi trước. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Cùng rồi đó. Thôi hiểu rồi. Khăn đằng ơi, khăn đằng. Thua thì thi trước nha. Thi trước thì thua nha. Ba người cứ đừng đẩy nhau. Sợ. Là My sẽ nói Duyên em sút trước đi. Xong rồi Duyên nói thôi em không sút trước. Xong rồi mình nói Yến sút trước đi, Yến cũng không chịu. Rồi My nói ok My sẽ sút trước. Không bao giờ nghĩ là mình sẽ sút vô được. Thiệt luôn á. Cá nhân Yến nghĩ mình sẽ không vô chế nào luôn á. Đã phán nhộng lên. Ông Duyên xuất sắc nha. Duyên là vô xà ngang, chị là vô xà dọc. Thì chị đã đỡ được, Tuyết chị sợ. Đá mà kiểu quỳ lại trên sân luôn á chị ơi, chị đừng bắt nữa em lại chị. Kiểu ăn may hay sao á, mình nhắm cái kiểu như là mình nhắm hụt nó vô, mà nhắm trúng nó hụt.
độ quá nè. Chị ơi thả em đi. Cố lên Vân ơi, 2 cái rồi. Ý, Công nhận rất là khó. Mình cũng canh cái hướng đó nhưng mà khi mình đá thì nó lệch hướng đi. Chị Diễm mà chị. Diễm kìa. Trời ơi. Thấy chị Yến đá vô rồi Thùy cũng tự tin Thùy đá lắm nha. Đá trái đầu không vô, không sao. Trái 2 không vô cũng không sao. Trái thứ 3 không vô, thấy máu nó dồn lên não rồi. Không vô luôn, đá tiếp luôn. tiếp luôn hả? Không còn gì để mất hết. Đây là thử thách đầu tiên không đem lại những cái thành tích gì về cho đội của mình. We are champion. I'm a winner. 5 trái không vô trái nào nha. Bóng đá này đối với Ly nó không quá xa lạ và mình cũng tự tin ít nhiều về cái bộ môn này. Chỉ là cái phần mình tính không bằng phần trời tính là mình cũng chẳng hiểu sao mình đá chật 2 cái. Diễm 5 trái liên tục. Rồi Diễm ơi, Diễm về nhất luôn. Ok đó. Đỡ chạy. Tiếp tục không Chị ơi, đẹp á chị. Đẹp chị Diễm ơi. Chị Diễm rất là chuyên nghiệp ấy, trái là thế nào cũng sẽ vô kiểu 13 hoặc 14 trái luôn ấy. Ê, chị ơi có mua đồ không vậy? Có bán đồ không vậy? Chị bắt gắt lên, cái đội này nguy hiểm lắm, bắt gắt lên chị. Và Ngọc ấy thì cũng là lần đầu tiên mà Ngọc thử đá bóng. Cố nè chị Ngọc ơi. Em chỉ ghi được một bàn thắng thôi. Bàn thắng danh dự của em. Cầu thiên cầu địa. Có vậy không? Rất là khó để mà mình có thể điều khiển được quả bóng. Hay quá. Trời Châu ơi em hay quá Châu ơi. Chúc mừng tất cả các đội đã hoàn thành xong thử thách ngày hôm nay. Và bây giờ sẽ là kết quả của thử thách đầu tiên. Đội giành chiến thắng với số lượng bóng vào khung thành 8/15, đó chính là đội Khang Trang. Hai đội mình nghĩ là thắng thì cuối cùng lại bại dưới tay tụi mình. Theo sau đó là đội Quay Thao với 6/15. Và 5/15 trái là Nón Lá. Bây giờ mình sẽ di chuyển tiếp tới địa điểm thứ hai. Mời các bạn. Mình cảm thấy người dân ở đây vô cùng cực kỳ thân thiện. Khi mà đoàn lên quay là coi như hầu hết, phải nói là cả một cái nơi, một Bình Liêu đều đổ ra để xem tất cả mọi người và ủng hộ rất là nhiều. Làng diệu linh mọi linh làng di thòng chiêu chi chăm xa thà. Hát Xón Cọ của người Sáng Chỉ là một hình thức diễn xướng dân gian. Phần ca từ bao gồm những khổ thơ thất ngôn tứ tuyệt. Thông qua lối hát xón cọ, người hát có thể giao lưu học hỏi lẫn nhau, thể hiện tình cảm tâm tư của mình đến với người mình yêu, trăn dạy con cháu về công ơn nuôi dưỡng sinh thành của cha mẹ, kinh nghiệm đối nhân xử thế. Hát xón cọ là hình thức sinh hoạt văn hóa mang tính kết nối cộng đồng rất cao nhưng đang có nguy cơ bị mai một, cần được lưu giữ và bảo tồn vẻ đẹp văn hóa độc đáo này. Chi chấm thang còn mãi cứ quay cả bé nhà cánh lấy mồi Lan càng lấy mồi tao si càng mồi càng lấy làng hàm với tràn Lan càng lấy mồi cánh ếch phan mồi càng lấy làng tại tô cờ. Châu ấy là lần đầu tiên được nghe cô chú nghệ nhân ở đây hát cho mình một cái đoạn hát giao duyên. Cái văn hóa này nó rất là hay. Thử thách đấu Tình Thắm Khe Vằng. Ở chân ngọn thác Khe Vằng, các đội chơi sẽ có 20 phút để luyện tập hát xóng cọ, một nét văn hóa đặc trưng của người dân tộc Sáng Chỉ. Đoạn bài hát giao duyên sẽ có 8 câu, trong đó 4 câu dành cho nam hát trước,
và 4 câu dành cho nữ hát sau. Mỗi đội sẽ có một thành viên luyện tập hát phần của nam và một thành viên luyện tập hát phần của nữ. Người chơi phải học thuộc phần lời của mình. Đội khăn rằn và đội Whitehouse là đồng chiến thắng trong tập trước và sẽ thảo luận để thực hiện đặc quyền của mình. Lựa chọn thành viên đội nón lá, ai hát vai nam và ai hát vai nữ. Sắp xếp thứ tự các đội thực hiện thử thách sau khi luyện tập. Chính những người dân tộc Sáng Chỉ sẽ là giám khảo đánh giá tiết mục hát của các đội. Đội chơi hát tốt nhất, nhì và ba sẽ ghi được lần lượt là 10, 9 và 8 điểm. Hát là tim em bắt đầu lao đao. Đợi chờ anh đến trong những giấc mơ, cho những ôm cùng những đóa hồng. Miss Universe lady, Cosmo woman, Vietnamese girl baby. Vân hát được nha. Thủy hát dở. Thủy hát dở. Ba người hát dở đều. Thủy hát dở nhưng mà giọng của Thủy vô vai nam thì lại hợp nha. Vô vai nữ hát dở nha. Ly giọng thế vô vai nam nha. Giọng thế vai nam ha. Giọng thế vai nam rất khó xuống tông. Đó. Thủy giọng nam vô vai nữ nha. Thứ tự sẽ là nón lá, Whitehouse và khăn rằn ạ. Sau khi rất là cân não thì đội khăn rằn và đội Whitehouse đã quyết định lựa chọn hai giọng hát vàng hay nhất của đội nón lá. Thì đó chính là Mâu Thủy và Hương Ly. Trong đó giọng nam trầm của Mâu Thủy sẽ được lựa chọn hát giọng nữ cao và giọng nữ cao của Hương Ly sẽ được chọn hát giọng nam trầm. Xin được chúc mừng hai là kết quả lựa chọn này không có nhân đạo xíu nào nha mọi người. Ngay từ ban đầu hai đội kia đã làm khó cho team nón lá rất là nhiều rồi. Team khăn rằn thì Hoàng Yến sẽ hát tông nam và Hoàng My sẽ hát tông nữ. Yeah. Thua nha. Hát bao dở nha. Đội Whitehouse sẽ chọn chị Diễm là hát nam, còn Diệu Ngọc hát nữ. Người nào phân định nam sẽ được mặc áo nam. Wow, ok nha. Ok nha. Có giáo viên thanh nhạc không hả? Sẽ kẹp cho một team. Di thầm chịu chi chăm dạ than. Đọc xạ. Đọc di thầm chịu chi chăm xạ than. Xong rồi hát lên cắn lấy mỏi tu si cắn. Chỗ này nữa. Lên cắn lấy mỏi tu si cắn. Mồi diệu liền làm liền mồi. Tức là cái câu này bảo anh em nói yêu anh yêu em, nó có lời dịch ở dưới này. Mồi diệu liền làng. Mồi tức là em á. Vâng. Và điều đặc biệt trong thử thách đẹp lần này là không có một phần thi cố định và rõ ràng, nên là xuyên suốt trong hành trình của cả team đến với Bình Liêu, có thể trong lúc đang tham gia thử thách hay gì đó là mọi người đều sẽ phải sử dụng chiếc điện thoại của mình và ghi lại tất cả những khoảnh khắc mà mọi người cảm thấy rất là yên bình. Lan can slay môi. Trong quá trình mà Thủy học hát xóm cọ thì cái chị hướng dẫn của Thủy chỉ nói là mình cứ hát theo cái giọng của mình không cần phải hát giống y chang cái người đã hướng dẫn mình trước đó. Thầy ca pen nhân cắn slay, thầy ca pen nhân cắn slay môi. Thì để em hát đừng nhắc nha. Làng diêu linh môi linh láng. Di thòn chịu chi chấm xa thang, chịu chi chấm thang còn mỏi hết. Thì cái lúc mình tập là nhờ cả cái anh mà kèm cho Yến nghe Yến hát rất là nhiều lần, là ảnh duyệt, ảnh ok rồi á thì mình mới xong thôi. Di thòn chịu chi chấm cái từ A khó à, hò quá. Lan can slay mỏi tu si cắn. Slay mỏi. Rồi bây giờ bây giờ thuộc rồi nè, bây giờ làm sao hát cho hay nè. Lan can slay mỏi cây khát phẹt nhặt cắn slay mỏi. Đúng không chị hả? Quay cả phẹt nhặt cắn slay mỏi còn mỏi hết. Quay cả phẹt nhặt cắn slay mỏi. Cây tàu cây
Họ thuộc lòng mới đã. Lại nha. Chị hát tông thấp xuống xíu được không? Tự nhiên. Nam dòng nam cao, dòng nữ thấp. Giọng nữ thấp hả chị? Em cứ hát thấp, hát theo dòng của em. Ok. Trong cái lúc hai chị tập luyện là mình đã đi thám thính hai đội khác. Mình cảm thấy là hai đội khác hát rất là không hay á, kiểu không bằng đội mình. Mỏi diệu liền làng, làng liền mỏi ơi vì thòn chiều chi chấm xa thang, chiều chi chấm hàng nghề còn mỏi hết quậy ca tét nhật cắn lầy mỏi. Hay. Làng can lầy mỏi tù xì can mọi can lầy làng hâm vội chẳng. Làng can lầy mỏi cắn phệt pha nan mọi can lầy làng tay tàu cày. Làng diêu linh mỏi mỏi linh làng vì thòn chiều chi chấm xa thang, chiều chi chấm thang còn mỏi hết cây cà bẹt nhặt cắn lấy mỏi. Sao chị cười nhiều quá vậy trời? Tụi em hát được không? Làng can lầy mọi tú xì can mọi can lầy làng hấm vòi chăn. Làng can lầy mọi cắn hết phá mọi can lầy làng tay tàu cây. Làng diêu linh mỏi mỏi linh làng vì thòn chịu chi chấm xa thang, chịu chi chấm thang còn mỏi hết quay cả pét nhặt cắn lấy mỏi. Làng cắn lấy mỏi tú xì cắn mỏi cắn lấy làng hấm vội chăn. Làng cắn xây mỏi hấm vệt chan mọi cán lấy làng hấm tay tàu cày. Đại diện cho tổ trong thời gian rất là ngắn ngủi và các em đã rất là nhiệt tình và đã tập cơ bản là hát được đúng điệu hát của dân tộc Sán Chỉ. Đoàn đã hội ý thống nhất là hát tốt nhất là đội nón lá. Trong quá trình chấm điểm là thấy đội nón lá là vừa hát giọng nam vừa hát giọng nữ, hát tốt nhất, vừa hát đúng điệu hát và hát sẽ chuẩn cái tiếng dân tộc hơn so với hai đội còn lại. Đội hát tốt thứ hai là Vai Thao. Thân dần. Thiệt á hả? Luôn. Ủa tụi mình hát hay nhất luôn á. Trong quá trình nghe nếu mà chấm về cá nhân đấy thì tôi sẽ chấm cho Diệu Ngọc là hát tốt nhất, bởi vì là hát giọng cũng hay mà lại biết cái điệu của Sóng Cọ này bắt đầu đi vào hát là thỉnh thoảng cũng là cái xong là mới vào bài. Kết
Kết thúc thử thách tình thấm khe vàng, các đội sẽ di chuyển lên núi Cao Ly bằng xe Jeep và chuẩn bị sẵn sàng cho một buổi cắm trại thấm đượm tình chị em mình là cái gì nào? Chị em mình là củ su hào. Chị em mình là cái gì đây? Chị em mình là củ khoai tây. Chị em mình là một gia đình. Một gia đình là chị em mình. Chị em mình thì chơi thế nào? Chơi hết mình là chơi hết mình. Chị em mình là cái gì nào? Chị em mình là Củ su hào. Chị em mình là cái gì đây? Chị em mình là củ khoai tây. Chị em mình thì là một gia đình. Gia đình là do hết mình. Oh yeah. Em thích xe màu trắng. Hỏi xuống anh, bỏ điện thoại xuống. Giỏi hợp mạng ơi. Lên. Tất cả các cô gái được lên 3 chiếc xe Jeep để đi lên. Và thiệt sự là mấy cái anh lái xe Jeep thiệt là ngầu luôn á ha. Mấy cái chiếc xe này đi đường đèo nó cùi chỏ như vậy và nó khúc khuỷu như vậy mà các anh đều lái rất là ngon lành. Sau khi ở Nha Trang cảm giác là nặng lắm rồi đó. 6 tình em còn chỉ 9 tình em tại sao ơi. Mà đây là lần đầu tiên em Như là chính ngờ lần đầu tiên á, thì thực ra là không có biết Bình Liêu có khung cảnh đẹp đến như vậy, mà khi mình đến đây thì mình bất ngờ. Đi lần này xong á thì Thủy sẽ đặt mấy post Facebook để giới thiệu tình nguyện. bây giờ mình đi lên trên chỗ mà mình cần tới là bao lâu nữa anh? Khoảng nửa tiếng nữa tới một cái vị trí mà có thể là săn mây. Thì nếu mà em đi lên cái cột mốc 1297 ấy, thì em có thể nhìn thấy một cái đoạn hàng rào rất là dài nằm ở trên cái đường biên giới luôn, tức là em thò tay ra bên kia là Trung Quốc rồi. Thông thường thì mây nó sẽ xuống vào buổi chiều và nó sẽ bốc lên vào buổi sáng. Một trong những điều rất là thú vị đó là mình có được một xế rất là xịn sò luôn, rất là am hiểu về cung đường và Tùng đã lái cực kỳ mượt luôn. Ui đi đường này à? Nghe thật đấy. Ôi bắt đầu Mình không thể tưởng tượng nổi là cái khúc đó ảnh có thể leo lên như vậy. Nghĩ lúc lái xe có lái được vậy không? Không dám, mình ngồi mình còn sợ nữa mà nói gì lái. Ai bao chân châu làm chân châu sương lắm. Bỏ đừng đi nữa, qua đây chụp cho anh Tắm. Đẹp quá. Đẹp không? Ủa chụp bên đó đi. Đẹp ha. Sao bé không lắc. Sao bé không lắc. Nó dễ sợ hả? Điện thoại chụp kinh khủng như trời. Cái cung đường lên đó thì thật sự rất là đẹp, kiểu chị em rất là mê đắm mê đuối luôn. Chị em cứ chị chỏ xong rồi chụp hình cái thứ là cũng chụp được rất là nhiều tấm để cho thử thách đẹp nha. Cười đi em. Chụp đẹp chứ, chụp 6 giờ không chứ. 2, 3 2, 3 Diễn luôn Cá nhân Yến thì cũng không thoải mái lắm, tại vì mình phải vừa đi mà phải vừa ngắm cảnh để canh cho thử thách nữa. Tập này chưa gì thấy cũng sắp mặt hơn nhiều nha. Ok, 2, 3 lên kia để con thử thấy được cái cảnh gì không? Nhưng nếu không là mình không về kỳ thử thách này thì mình thua và đẹp rất là cần đẹp. Bò ơi, tới đây nè. Gì vậy? Đi qua đây nè. Hello mọi người, mình Trần có mặt tại tỉnh Cao Ly. Mình hay gọi là Cao Ly nhưng mà theo như các anh người địa phương ở đây anh bảo là núi cô đơn, núi Sóc hoặc là người địa phương hay gọi là núi Sóc. Nhưng mà dù sao thì mình cũng đã đến được một cái nơi mà gọi là những cái phượt thủ chuyên nghiệp mới đến được đỉnh Cao Ly và được đi săn mây, cho nên là cũng có cái để mà kể cho con cháu nghe. Cảm thấy Việt Nam Why Not rất là đỉnh, chưa bao giờ trong cuộc đời mình nghĩ là mình sẽ được đến đây. Thử thách độc 3 cô chơi caro. Có một lưới caro 3x3, đội chiến thắng là đội chiếm được một hàng dọc, hàng ngang hoặc hàng chéo bất kỳ. Tuy nhiên chúng ta sẽ không dùng bút chơi caro mà sẽ dùng sức để chạy lên bảng caro ở phía xa và chiếm ô bằng những mảnh vải màu. Caro hả, mà còn bắt dùng cả trí lực lẫn thể lực nữa, vãi cả caro. Mệt nha. Mệt nha. Trong 3 lần di chuyển đầu tiên, mỗi lần người chơi bỏ một mảnh vải màu của đội mình vào vòng tròn để chiếm ô.
Sau 3 lượt này, người chơi có thể chạy lên để chuyển mảnh vải màu của đội mình vào một ô đang còn trống. Có 9 lượt chơi, ở mỗi lượt sẽ có 2 đội đấu với nhau và đảm bảo mỗi đội sẽ tham gia đúng 6 lượt. Ngay khi có một hàng, một cột hoặc một đường chéo có các mảnh vải cùng màu, ngay lập tức đội chơi đó giành chiến thắng lượt chơi. Các lượt chơi được chia như sau: lượt 147 quay thao nón lá, lượt 258 nón lá khăn rằn, lượt 369 khăn rằn quay thao. Đội thắng trong mỗi lượt đấu sẽ ghi được 1 sao. Sau 9 lượt, đội có nhiều sao nhất sẽ thêm được 3 điểm hành trình. Nó quá độc, không độc thì còn gọi là gì nữa? Hiểu nha, tốn sức nha, hiểu nha, thôi là tốn sức chạy lên để đặt thôi. Khi mà mình đứng ở dưới á, thì mình nhìn rất là rõ nha, và mình xác định là mình sẽ đặt vô chỗ đó. Nhưng mà khi mà chạy lên tới trên á, mình bắt đầu là rối và nhìn không biết ở đâu luôn. Chạy lên. Mình nghe la về, cái là mình chưa biết gì hết, là mình bắt đầu mình muốn quăng luôn cái cục đó là mình đi về. Về lên vậy. Trời ơi. Có chuyện gì xảy ra luôn. Không ngẫu nhiên mà ban biên tập gọi đó là thử thách độc. Sao ta? Không biết giải thích sao. Không biết giải thích làm sao, giải thích theo cách bình thường nữa. Quýu á, bị quýu á. Ok, anh vô được rồi đúng không? Anh vô được rồi đúng không? Những cái gì độc á thì thường thắng hay thua không ai biết hết. Em cứ để ý cái đầu màu kia, không cho nó hình sáng. Cá này không? Tỉnh táo nha mọi người. 3, 2, 1, bắt đầu. Chưa bắt đầu luôn. Thủy là người đứng đầu tiên, cho nên là Thủy biết được cái chỗ nào là nó dễ ăn nhất là cái ô chính giữa. Chưa. Lên rồi. Chặn dưới chặn. Tới đi chị. Chặn. Tới đi chị. Chặn. Trời ơi. Quên. Khi mà mình chạy lên á thì tự nhiên cái nó bị rối loạn. Mình nghĩ là cái đường phải chặn, nhưng mà đó là cái đường phải thắng. Mình vội vàng là mình đi sai đường liền. Không chặn. Không thấy. Nó phải lẹ, còn mình đứng chần chừ là chết. Cái ngay đó mà không chặn tức thiệt á. Em trước đi, Hải đi em trước. Để chị trước cho. 3, 2, 1, bắt đầu. Lên gì? Ê, đi. Về Đi. Thua rồi. Chạy lên. Trời ơi, Duyên chậm quá. Góc. Yến. Mình phải về mới Ngang. Yến Chặn. Không phải ngang, đúng tới rồi, thắng rồi. Yes. Yến rất là tốt tại vì chị Yến là người đi đầu tiên, nên là chị Yến gần như là chiếm được thế thượng phong. Không kịp hả? Không kịp chạy. Về mặt logic, về mặt tư duy, về mặt trí tuệ cũng không hẳn, về mặt thể lực cũng không hẳn, tại vì cái đoạn đường chạy nó cũng rất là ngắn. Nói chung á, mình không định nghĩa được rằng nó khó hay nó dễ, nhưng mà nói tóm lại là nó độc. 3, 2, 1, bắt đầu. Chặn luôn. Trời ơi, dở ơi. Bây giờ Vân đã hại team nón lá bởi vì cái sự ngáo ngơ, không tập trung của mình. Thiệt luôn hả Vân? Tự nhiên bị quát. Không có thấy. Môn caro này á, quan trọng là mình phải tỉnh táo, với lại mình phải thật là nhanh. Thôi rối. Sau đó là quyết định là đội chiến thuật thành là cho Vân đi đầu luôn. 3, 2, 1, bắt đầu. Đi thấy á, khi mà bên nón lá biết chiến lược của mình là đặt ở giữa thôi thì họ đặt bên hông, nghĩa là họ đặt cái vị trí gần họ. Và khi mà họ đặt bên hông á thì mình rất là ít để ý là cái con đường của họ thế nào, mình chỉ có tập trung vào cái con đường đi của mình thôi. Lên. Và đó là cái điểm mà mình bị fail rất nặng. Nhớ nhá, bây giờ mình đừng có lo cái vị trí đặt của mình nữa mà vị trí chặn đúng rồi. Bên kia chưa về nữa là có người đã đi lên rồi. Hả? Sao bên kia chưa về có người lên là sao? Nếu mà vậy thì nói thôi. Sao giờ bị gì? Duyên kêu có người là bên em chưa về mà có người lên. Ủa đâu về hết rồi nha, coi lại suột luôn nha. Có
người đang vừa về là ở đây đã chạy lên rồi. Bây giờ mở lại đi. Nếu mà cái trò chơi này lần lượt theo từng người thì sẽ rất là dễ. Nhưng mà trò chơi này cũng về tốc độ nữa. Đội đầu nhanh á, đội đó đi trước được một bước. Thì đó là một cái điều mà khó khăn mà ban tổ chức chương trình Việt Nam Why Not dành cho các team. Không, hồi nãy Chị không thấy, cái đó chị không thấy. Không, có nghĩa là chị không thấy, ý là chị nghe thì chị muốn hỏi thôi, chị không thấy. Tại vì chị Ly còn bị chậm tới 2 nhịp lận. Về rồi mới lên nha. Về rồi nha. Chị My đi cuối đi chị My. Xuống, lên, lên. Đặt trên. Xuống. Rồi, chưa. Lên. Trời ơi, chạy lên. Mẹ cho sự dễ. Trời ơi, chạy lên. Mẹ cho sự dễ. Trời ơi. Lên trước hả? Lên trước hả? Đúng rồi. Đúng rồi. Dạ. Xuống lại. Lên. 3, 2, 1 bắt đầu. Mình chạy lên đó là mình đặt đúng, mình phải giành đúng cái cục đó nha. Nên thành ra là mình cũng bị lo lắng, bị hồi hộp và mình bị run. Lên, xuống đi. Ê. Ê, rõ rồi. Lên đi chị Châu dẫn lên được. Lên rồi chứ. Lên làm gì vậy? Ê, đi, tụi con đỡ rồi. Con lấy cái lên, đúng rồi. Yeah. cái tốc độ nó cũng quan trọng lắm. Là khi mà mình đặt rồi á thì mình phải đi xuống liền để cho người khác lên đặt lại. Yeah, hết Châu bị gấp quá. Châu bị gấp quá. Không biết. Rối á. Thật sự là tập này nón lá rồi, xuất sắc. Chị Thủy chơi rất là nhanh và tất cả mọi người đều rất tập trung. Đúng rồi. Giống như thể là khi một cái đội mà nó thua nhiều quá, nó bị dồn đến chân tường á, thì tự nhiên một cái sức mạnh nó bật lên. Cái này là chỉ có một đội thắng thôi đúng không? Đúng rồi. Như vậy là xong rồi đó, có kết quả rồi đó. Có còn thi nữa, cho tốn sức. Cảm giác là mọi thứ nó đang bùng cháy. Còn team mình thì sau những tập thắng có lẽ như đang không may mắn lắm, đang bị đau mood một xíu. Nhưng mà hy vọng là tập sau chị em mình sẽ vùng lên. 3, 2, 1 bắt đầu. Xuống đi. Lên con. Chưa bớt. Ôi, vâng. Đúng rồi. Trời ơi, thôi. Xong rồi. Mở xong chạy lên ngáo luôn. Này chơi vui nè. Ok. Ghé dự ra. Thử nghị nè. 3, 2, 1 bắt đầu. Dậy lẹ, cái dậy lẹ là được. Đúng rồi. Lên Duyên, lên Châu, lên đi. Lên Châu lên. Yeah. Ai da đâu á. Chạy căng cơ luôn á. Mọi người ơi, cho em thắng một chút xíu chứ mọi người. Cũng may mắn là team nón lá đã thắng và gỡ gạt được 3 điểm mọi người. Sau khi mà thua tan nát mấy tập trước. Các đội sẽ leo những bậc thang của cột mốc biên giới 1297, quan sát trang phục của 54 dân tộc anh em ở Việt Nam. Các emoji được sử dụng trong thử thách này nằm trong bộ 108 emoji nam nữ 54 dân tộc anh em Việt Nam của tác giả Nguyễn Minh Ngọc, một designer trẻ ở Hà Nội. Mặc áo sầm màu tím. Đây là lần đầu tiên mà mình cũng có một cái trải nghiệm là vừa leo núi vừa nhớ bài. Thật sự rất là kinh khủng luôn. Chết rồi, chị nhớ thử đi. Chết rồi, phát rồ lên vì không thể nhớ nổi. Ồ man, thì Rê với lại ấy là giống nhau rồi. Chắc chắn là ra đề. Ly cái nào tới chị em nói nha. Đây à. Vâng, cái bên này nè. Cái chiến thuật của team nón lá là mỗi người sẽ nhớ một tên trước. Giống như là Thủy, xong tới Ly, xong tới Vân, là liên tục thứ tự như vậy. Áo sọc này giống mang tim quá nè. Nhưng mà mình nghĩ là nhớ liền luôn á thì tốt hơn á. Chiến lược của team Khăn Rằn là chị Yến sẽ nhớ 20 cái đầu tiên. Tại vì Yến nhớ rất là ghê. Rồi My sẽ nhớ 17 cái và Duyên sẽ nhớ 16 cái. Sản nha. Sáng sớm chơi sản.
Trời, tự nhiên đi xong cái quên liền luôn á. Bởi vì cái hình đó là hình chibi nên là rất là nó tùm lum á. Sợ hãi quá, bởi vì cái việc ghi nhớ được 54 dân tộc anh em đã rất khó rồi, còn kèm với đó là hình ảnh, minh họa đi kèm. Cứ vừa đi vừa nhớ được cái nào thì nhớ thôi. Không nhớ được luôn á. Và không hề biết đề bài rằng chúng ta sẽ làm cái gì, cho nên là vừa đi vừa rất là nhiều những cái câu hỏi đặt ra trong đầu. Cái game này nó sẽ có một á là bản đồ dân tộc Việt Nam, có nghĩa là vùng nào là vùng nào, dân tộc nào. Chị để ý trang phục của các anh em dân tộc là tại vì sao mọi người? Tại vì chị Diễm chị nói. Còn cái thứ hai nữa là nó sẽ kiểu mà về trang phục, nó đánh giá về trang phục. Ha, mình để ý dân tộc cũng đúng, mình để ý quần áo cũng đúng. Không phải là nghe lén nha mọi người, đang đi cùng đường cho nên là vô tình nghe phải thôi. Những cái tên khó nhớ thực sự luôn á. Mà chibi con nào cũng như con nào á. Mà cái mặt con chibi nó chan nhau á, nó kiểu nó rất mệt á. Không có một cái chi tiết nào để rõ ràng để nhớ luôn nè. Hình emoji á, khi mà vẽ lại những cái nét vẽ nó rất giống nhau. 54 dân tộc anh em, đúng là anh em luôn. Nam một khuôn mặt, nữ một khuôn mặt. Trời, cho thử thách ác quá anh ơi. Trời ơi, sao mà giống nhau quá à ta. Đôi khi có những cái khoảnh khắc mình cảm thấy rất là bất lực, bởi vì mình mới học đây xong mình quên mất tiêu, giống như là của thiên trả địa, không còn nhớ gì hết. Mình học bao nhiêu cái xong mình trả về hết cho đất cho trời, xong rồi mình tức quá đi. Trời ơi, lại quên nữa rồi, tức quá. Ban đầu thì cứ nghĩ là đi lên mốc 1297 á, thì mình sẽ vừa đi vừa chill rồi vừa nhìn cảnh quan xung quanh, chụp hình các kiểu. Nhưng mà khi mà thực hiện rồi thì mình hầu như là không để ý cảnh quan xung quanh luôn. Lại quên, tức ghê á. Đúng là ban tổ chức rất có chiêu luôn, cho 3 đội lên trên cao, bắt đi học một cái quãng đường rất là dài. Nhưng mà cuối cùng khi mà nhìn cảnh vật như vậy á, là coi như mọi người trống rỗng. Giờ đứng là thư giãn đó mọi người, không còn nhớ gì đâu. Ở đó quá đẹp và cái cảnh đẹp rất là đẹp luôn. Rồi nhìn người này người kia xong rồi cái nhìn mây nhìn trời cái lại quên. Đẹp quá. Lạnh quá. Thử thách đố 54 dân tộc anh và em. Chơi sao? Có 12 hình emoji nam đã được sắp xếp sẵn hình tròn như viền của một chiếc đồng hồ. Các đội chơi sẽ giúp các cô gái emoji tìm đúng chàng trai dân tộc mình. Đầu tiên, các đội phải tìm ra được 6 trên 12 dân tộc được nhắc tới. Khi đội đáp đúng, đội nhận được 12 emoji nữ sẽ sắp xếp. Đội chơi được chốt đáp án nhiều lần. Mỗi lần chốt, thời gian sẽ ngừng lại. Đội chơi được công bố những đáp án nào chính xác. Trong 3 phút tiếp theo không được chốt đáp án. Tổng thời gian thực hiện thử thách sẽ là tiêu chí để đánh giá. Điểm số cho thử thách này vẫn là những con số quen thuộc: 10, 9 và 8 điểm. Xỉu nha. Rồi, chơi. Bắt đầu. Khi mà bắt đầu vào thi, mình cũng không biết là mình phải nhìn vô trong cái đồng hồ tất cả các dân tộc ở đó, rồi xong rồi mình lên mình nói với lại người kiểm định, mà mình chạy một phát luôn. Cái thế là phải chạy ngược lại nhìn. Lên luôn đi, có nhớ là gì đâu. Rồi bên này chạy thẳng đây. Ok. Không, đi, nhớ đại đi. Tài. Không có. Hoa, Khmer. Không có. Râu. Chăm. Hà chỉ. Ôi, mông. Một. Bờ nông. Không có. Lô. Bana. Rõ ràng là mình không đủ thời gian để nhớ, cho nên là mình cứ đọc với lại người kiểm định á. La Hủ. Lô. Chăm có. Có được rồi hả? Có. Thái. ED. Cà Lao. Đúng, 6. Trong vòng hình như là 30 mấy giây thôi thì team Nón Lá đã hoàn thành xong cái thử thách đầu tiên là đoán đúng 6 tên dân tộc anh em của mình. Được chưa? Được rồi, Thủy ơi. Được rồi luôn hả? ED. Zarai. Raklay. Sơ Đăng. Chỉ đúng 4 cái tên thôi thì mình mới bắt đầu quay trở lại cái bàn, mình nhìn 12 dân tộc anh em được xếp ở đó chính xác là tên gì. Đây là được xếp này đúng không? Không có. Sting. Không. Ru Văn Kiều. Giao. Zarai. Có. Đâu. Có một cái đúng không? Zarai. Bố Y. Cà Lao. Có. Yeah. Bố Y là cái người nữ là mặc đồ cúp.
Cái đầm ống này nè. Không, cái này là của người trên Tây Nguyên á. Của Tây Nguyên. Cái này là Vân Kiều nè. Mông đâu rồi? Mông đâu rồi? Thực ra là khi mà tụi mình quan sát các vòng tròn thì tụi mình chắc đâu được khoảng cỡ 3 dân tộc là tụi mình nhớ ngay. Dân tộc Chăm nè, dân tộc Ru Vân Kiều, rồi Sơ Đăng là mình nhớ nè. Ông này với lại không phải cái này, cái này. Còn một cái cảm thấy rất là rối não. Cái này là của ai? Không, cái này là cái này mới đúng. Không, cái này là hũ mà. Là hũ chỗ nào? Là hũ chỗ nào? Phải có. Cái này phải không? Cũng này nữa. Ủa sao lẻ? Này đúng rồi. Ok, chốt. Từ. Có những cái phần bối rối là bởi vì do những cái dân tộc sau này mặc đồ rất là giống nhau và kiểu là cũng hơi bị hoang mang, không biết đúng hay không. Thấy cái này nó phiêu phiêu ta. Cái này em nhớ đúng rồi, 8/12 là Châu chắc chắn đúng, bởi vì lúc mà đi bộ từ dưới lên thì Châu có những cái connection nhất định của giữa nam và nữ, tại vì cái mũ với cái họa tiết nó giống nhau. Chốt. Nhìn vào cái họa tiết đồ của họ, nhiều khi là cái này với cái này nè. Chốt. Cái này đúng rồi nè. Chốt đi, chốt. Chốt nha, chốt. Đúng. Nghe của Trâm. Này đúng. Này đúng. Đúng. Không đúng. Này đúng chứ, này xong đúng. Không đúng. Bà Thẻo nè. Cái này đúng. Cái này đúng rồi, cái 11 giờ đúng. Này đúng rồi. Rồi em biết rồi. Đúng rồi, cái 1 giờ đúng rồi. Này. Xong. Thực ra tụi mình giỏi đó. Bởi vì tụi mình đã hoàn thành được 9/12 bức hình rồi. Chỉ còn 3 nữa thôi. Cái người cute này chị nhớ màu sắc màu mè cute hay rất là hay đi chung cùng với cái cute. Này qua đây đúng rồi. Cái này đổ qua đây, bên kia hỏi Cái này nãy chị nói 2 chỉ mà. 30 giây nữa. Bây giờ mình đổ những cái mình chắc trước đi rồi tính tiếp nha. Bây giờ cái họa tiết đang màu mè nhất là cái này với là cái này. Thì chị nghĩ là cái người này qua bên người này, rồi cái người này qua bên người này. 5, 4, 3, 2, 1. Đổi. Chưa vô. Chị không sure nhưng mà thử đi. Nếu mà nói về họa tiết, chị thấy cái này nó giống cái này hơn nè. Cái này qua bên đây nè. Mình cứ lộn đi lộn lại và có những dân tộc chỉ đôi khi khác một ít, cái cổ nhẹ xíu. Thấy cái màu xanh không? Màu xanh cổ áo nè. Bên đây nè. Thành ra là mình sẽ dễ bị nhầm lẫn. Nè. Chưa. Nè. Baby không nhớ. Đúng không? Thực ra thì nhớ là một trong những cái thế mạnh của Hoàng Yến. Tuy nhiên mà cái duy nhất một cái mà mình sai và Hoàng Yến cảm thấy rất thất vọng về bản thân của mình lần này chính là cái hình dân tộc cuối cùng của cái lượt nhớ của Hoàng Yến. Từ. Chốt đi chị. Rồi, chốt. Chắc không? Cả 3 đều không đúng. Rồi, ok. Xui ghê luôn á. Có nghĩa là cái tỷ lệ mà đổi không đúng nó rất thấp luôn. Nhưng mà cuối cùng tụi mình đổi không đúng. Hay mình chốt luôn đi. Chốt. Cũng không đúng luôn. Chốt đi, chốt. Chưa đúng. Đúng cái gì đúng? Anh chắc tại vì Đúng rồi, chưa đúng. Một cái bài học rất là quan trọng mà mình học được sau thử thách này đó chính là phải quyết đoán trong tất cả mọi thứ trong cuộc đời mình. Nhưng mà quyết đoán không phải đúng lúc nha. Vậy là bà Mông Xua là ở bên này, còn lại bà này với bà này là hai ông này thôi. Sẵn luôn á. Cái này chị nhớ là một trong hai ông mặc áo đơn giản lắm là cái này nè. Không, bây giờ đơn giản là cái này qua lại kia. Không, cái nhà này đã chưa từng vô cái nhà này nè. Cái này sai rồi. Vấn đề ông Hà chỉ tại sao mình lại quên nhỉ? Từ nhớ lại chị nhớ cái án này nè. Đúng rồi á. Thú vị nhỉ? Game rất là thú vị luôn. Tí nữa mình đổi cái nhà đó qua bên này. Bên này sai luôn. Cái nhà này Chị hiểu không? sai luôn. Chị nghe em nè. Chị đẩy cái này qua đây, cái này qua đây. Thôi mình cứ chơi đi. Tới đâu hay tới đó, mình còn nước thì mình còn tát thôi. Cùng màu áo kìa. 3, 2, 1 chơi. Những gì tôi nhớ xong rồi đó, còn lại của mấy bạn á. Chốt. Rồi đúng hết rồi. Rồi, ok. 8 đúng, 10 đúng. Yeah. Hoang mang nhỉ? Không biết là cuối cùng mình có về nhất hay không? Hay là nón lá mới là đội về nhất? Không nhất thì nhì cũng được, cũng không mong muốn mình về ép bởi vì mấy tập trước mình thua tan tác quá rồi. Rồi không rồi. Vừa thấy đội bên kia chốt thì là bên đây mình đã chắc chắn cái phần là đổi hai cái dân tộc Chăm với là dân tộc ấy rồi. Chốt. Không phải. Chốt đi chị. Lần cuối cùng á, chúng đầu vẫn còn lăn tăn một cái gì đó. Chốt đi, chốt nãy giờ rồi. Cái này chưa đúng. Kiểm định có vấn đề. Rồi. Nữa hả? Tập này thua sắp mặt luôn nha. Cái đó phần thi đố là ba chị em quay qua nhìn về Hương xa lắm. Nhìn vào ra xa lắm, cứ đứng nhìn là máy quay vô nhìn cũng kệ. Chúc mừng 3 đội đã hoàn thành xong thử thách đố ngày hôm nay. Đội về thứ 3 trong thử thách này là đội khăn rằn. Tập này là cái tập mà kiểu chị em thua bé bét nhất. Khởi đầu rất Thôi đúng rồi. chỉ một cái khởi đầu thôi. Còn lại là về chót hết. Đau. Rất là đau lòng. Vậy thì đội nón lá và đội quay thao ai sẽ về thứ nhất trong thử thách đố này?
Xin chúc mừng đội White House. Và về thứ nhì là đội nón lá. Cũng không ngờ là về phút cuối thì team White House thì có hơn team mình khoảng tầm 20 giây, có thể nằm ở cái phần mà lúc mà mình kiểm định, nên là cũng ok. Và mình tin tưởng hoàn toàn vào quyết định của ban tổ chức và cũng như quyết định của người kiểm định. Chị đi rất là nhiều nơi rồi mà ở đây là lần đầu tiên được tới, không ngờ là có cái chỗ nó đẹp đến mức như vậy. Biết đâu nhờ chương trình này mà nhiều người tới Bình Liêu, nhiều người đông là tại mình đó. Ở đây cầu Hoang Sơ còn rất đẹp cho nên là chúng ta phải bảo tồn. Em có tin nhắn mấy chị ơi. Đọc đi em. Thử thách đua nghỉ dưỡng ngàn sao. Trời. Có 3 khu vực được đánh dấu để dựng trại. Đội chiến thắng của thử thách trước sẽ lựa chọn khu vực trại trước, sau đó đến 2 đội còn lại. Các đội sẽ thực hiện các thử thách nhỏ theo đúng thứ tự như sau: 1. Dựng trại, 2. Xếp bếp than, nhóm lửa, 3. Luộc chín 6 trái trứng chín hoàn toàn, không chấp nhận trứng lòng đào. Đội chơi hoàn thành thử thách nhanh nhất, nhì và 3 sẽ nhận được lần lượt 10, 9 và 8 điểm. Cho để một góc để lại coi. Ê, có chừng rớt cọng. Cho cái trên, cái trên. Không, đúng rồi đó. Rồi. Okay. Không chị, không đúng rồi. Đúng rồi, nó có 2 mặt cửa. Lấy một cái làm chuẩn thôi. Cái đen là cái ngoài là phủ ngoài. Cái này cái lớp phía dưới đúng không? Không, cái này là ngoài, cái này là trong đúng không? Lần đầu tiên mình dựng lều cũng không có định hình được là cái lều nó phải dựng như thế nào và cái nào là bên trong và cái nào bên ngoài. Vấn đề là bây giờ luồn cái cây như thế nào á? Cái cây luồn ở đâu? Luồn dọc đúng không? Kéo cái đầu nó ra giúp em. Thế rồi. Ốc hướng nào? Chị thả xuống. Cả 3 chị em đều mất một khoảng thời gian khá là dài để mà định hình được cái lều, nhưng mà cũng vẫn không định hình ra. Chị căng cái dây giùm em đi. Ê Yến đừng kéo mạnh quá Yến, nó tung. Đây đúng rồi, nó bung nè. Sao kéo rồi? Nè đúng rồi, bây giờ bác ngoài phải cắm nó xuống. Ê cái này là để làm gì vậy? Cái móc phải làm gì vậy ta? Chắc là móc vô đây hả hay làm gì? Thằng Yến rất là hối hận khi đã rất nhiều lần mọi người rủ đi dựng lều gắm trại nhưng mình vẫn không đi. Cuối cùng đây là một thử thách mà ngày xưa mình đã bỏ lỡ biết bao nhiêu. Cái đó ngoài mình làm cái trong trước em. Cái chốt này nè, cứ làm cái này trước đi, cái đó là bước sau. Bước sau nhưng mà cái này là cái ở trong, em hiểu không? Hai người bị hiểu sai với nhau, một người thì nói là dựng cái này trước, nhưng một người thì dựng nói cái kia trước. Và giờ không biết cái đó là dựng là cái nào trước luôn. Em hiểu không? Làm cái trong trước xong mới làm cái ngoài. Phải không? Phải, người ta hỏi rồi hỏi không phải không? Thì sau một hồi tranh cãi thì cuối cùng cũng sẽ đưa ra được cái quyết định cái lều nào là lều trong. Ở đây nè em. Ở đây nè. Giật ra. Thật ra thì 3 chị em ngày hôm nay cũng đều là lần đầu tiên tự tay dựng lều và chưa ai có một cái sự trải nghiệm nào và chưa biết được là cái lều dựng và nó có cái gì bên trong đó luôn, nên là chưa có hình dung ra được là mình sẽ làm những cái công việc gì. Không được chị ơi, không vô được. Rồi, ok, yêu cầu hỗ trợ. Hỗ trợ ạ. Rất đen trước chị ơi. Bọn mình đã bắt buộc phải sử dụng sự trợ giúp từ một anh hướng dẫn viên để mà có thể biết được vị trí chính xác như thế nào. Cái lớp màu xám mình sẽ dựng ở đâu nhờ? Ở bên ngoài, cái lớp màu xám phủ ngoài. Canh lại cho đều nè. Rồi ok, em xong rồi đúng không? Cảm giác nó chưa có nó đang bị xéo. Hay là xoay cửa lại chị. Bây giờ mình xoay thử đã. Cửa nó không có được thẳng chính xác, bị xéo bị lài ra. Mình cứ lo là nó không đúng. Tụi mình lại phải phủ bạc lại một lần nữa. Không biết, cứ check đã. Sai thì sửa tiếp. Sao? Nhưng mà sau đó thấy là không có còn cái sự lựa chọn nào cho nên mình đoán là chắc là nó như vậy. Cái này cái xương nên thành ra nhiều khi nguy hiểm mà phải kiểm tra trước á, không là tháo ra á. Cho em xin kỷ luật viên với ạ. Cái dây này trước đá này, đúng không? Phải nhấc 2. Vâng, tháo bên kia anh chị. Và khi mà dựng lều thì thực sự là thấy rằng nó là một cái trải nghiệm mà làm mình phải như là kỹ năng sống còn ở trên rừng núi á. Nhấn xuống là được gì Duyên ơi. Đó, ok. Rồi phủ lên. Đúng rồi, đây hướng này đúng rồi chị Yến đây nè. Móc cái này vô này, móc cái này vô luôn nữa. Móc vô đâu? Nè, móc vô cái này nè. Móc cái này vô cái này nè. Chắc không? Cửa lại vậy trời. Ê Duyên ơi. Ủa, cửa bị kỳ. Được cái cửa ngoài. Cái cửa nằm bên này mà mấy bà. Nè, về đi, về nè. Bà nói thử nhưng mà cái cửa nằm bên đây rồi sao chui vô? Cái cửa nằm bên đây mà. Xoay lại. Bấm vô đi, bấm vô thử đi, không ấy thì thôi. Em bây giờ biết rồi, đóng một cái phía trước, cái phía sau. Thì em khăn rằng không có bị quá khó khăn trong cái việc dựng lều đúng không? Nhưng mà mới đầu là chị bị hồi hộp rồi bị hoang mang á.
Báo đi. Ok xong. Xong. Cái này là sai nhá. Cái này em phải cắm vào cái ống rồi. Em bị lắp sai. Ok. Lèo này 2 lỗi. Cái này sai nhá. Ok, xong cái này 1 lỗi. Ban đầu ba chị em mình rất là lúng túng, cũng may mắn chị sai một cái lỗi mà không biết là bị trừ nhiều điểm không. Xong. Rồi ok. Không, cái đó nó cắm được. Ok, ra sau. Yeah. Lần này là mình biết giận rồi nha. Lần sau mà có đi du lịch như kiểu như vậy á, Thủy sẽ đứng ra thì Thủy dựng lều. Thế này. Ở đây nè. Từ từ lấy ít thôi chị, lấy ít thôi. Rộng ra tí. Đúng rồi, trải dưới. Nhanh tự nhiên. Từ. Rồi, dựng cái đó. Ngon. Nó vuông mà nó có độ cao. Nếu mà vuông lên trên cái lửa này sao không tới cái kia được? Không, từ nó sẽ tới. Nhắm bếp ở môi trường nó đồng không hiệu quả như thế này và cái gió nó cũng rất là lớn, nó cũng là một cái điều khá là không dễ dàng. Mấy cái cây nhỏ Duyên phụ Yến bẻ đi Duyên. Dạ chị mở ra luôn đi. Ê bỏ nước Duyên ơi, bỏ nước vô Duyên. Bỏ nước vào trứng vô. Rồi. Còn mùng không My? Còn mùng không? Bỏ mùng vô. Được rồi, đủ rồi. Chắc không, cái lửa yếu quá kia. Trời ơi, bình tĩnh trời. Con nhà nông yên tâm. Thằng My lớn lên á là mẹ nấu bằng bếp củi. Mình cũng đã từng giúp mẹ nấu cơm bằng bếp củi. Đối với lại cái cắm trại này á thì nó khác ở chỗ mình không có đào lỗ tại nó rất là mất thời gian, cho nên là My chọn cái phương pháp là cắm cái cây cho nó có cái không khí ở trên. Ok, em tự check được. Rồi bấm mấy chút. Ít em đi. Bấm chút này vô. Từ giữ nè. Rồi ok. Nhưng mà mình nhồi vô nó không có cháy kìa. Chúng ta cần phải là cháy nhanh để cho nó chín nhanh. Cái đụng củi tốt hơn hay là không đụng củi tốt hơn? Nhưng mà nếu mà đụng củi á thì nó cũng vẫn như vậy thôi. Nó phải có khoảng cách một tí xíu chị. Đúng. Không, chị cảm giác như vậy là nó sẽ không chín được. Chạm xuống thì nó lại không nóng. Trong quá trình làm và luộc trứng, thực ra cái việc nhóm bếp nó cũng không quá phức tạp đâu. Mà đúng là tụi mình có tâm lý về mặt thời gian và Diễn thể hiện cái tâm lý này một cách rất là rõ nét. Nước chưa gì hết luôn. Nãy giờ mình chưa có đủ nhiệt mà chị. Chị đóng lại đi cho nó. Giữ. Em nếu mà dừng ở đây á và đợi, chị không nói, trong khi đồ người ta chín rồi, thử thách là mình thua. Vẫn chưa chín. Vấn đề là làm sao để cho cái này nó nhận được nhiệt tốt nhất. Bây giờ là dừng ở đây đúng không? Dừng ở đây mà không đấu gì nữa đúng không? Trong lúc mình quay thì người ta chín mất tiêu. Chị nghĩ xem mình làm cách nào để mình dồn cái lượng nhiệt để đẩy qua đây vô cái nồi này được. Ít ra người ta nấu là lửa người ta cũng đụng với lại nồi chứ đâu phải là không. Bây giờ lửa của mình mới đủ lớn lên. Chỉ cần chỉnh lửa thôi. Hai đồng đội của mình có một ý kiến rất là chắc chắn, mình thấy hợp lý. Và cái gì hợp lý thì mình theo. Kìa tôi, trao. Rồi, thử lại đi chị. Coi, chưa. Được, bỏ vô. 15 rồi, 20 phút luôn rồi. Cứ bỏ vô. Mình thì sợ hai đội kia kiểu đuổi theo kịp. Rồi mình canh đúng 15 phút rồi mình nói là chắc chắn là trứng là chín rồi. Thôi đến lúc mà mở ra thì trứng nó vẫn còn mềm. Ủa nãy ai chưa? Nãy Duyên nói 15, 20 phút rồi. Chín rồi. Em kêu chín rồi, 15 phút rồi. Chị nói là 20 phút mà. Chị nói là canh 20 phút mà trừ hao rồi. Tụi em xong. Chưa chín. Bỏ vô làm lại, bên kia làm lại kìa. Ý đừng thả mạnh quá chị. Bình tĩnh. Mình lấy cái quy tắc luộc trứng ở nhà như thế nào thì mình luộc trứng ở đây cái thời gian như vậy. Nhưng mà ở đây luộc nửa tiếng mọi người cũng chưa chín vẫn còn lòng đào luôn. Các đội khác vừa mới báo cái hoàn thành kết quả. Tuy nhiên trứng có chín hay không là một câu chuyện khác. Tụi mình sẽ kiên nhẫn một chút xíu. Kiên nhẫn một chút. Nước sôi quá rồi nè chị. Nó sôi nãy giờ nhiều lắm đó. 1 phút nữa đi chị. Mà ở nhà mình á thì mình luộc bằng một cái điều kiện nó dễ dàng hơn. Nhưng mà ở điều kiện này á tụi mình mới chọn một cái cách đó là cứ ngồi đợi thôi. Bắt đầu là sôi rồi nè. Mình được tự dựng lều, mình được nhóm bếp, trải nghiệm cảnh đẹp ở đây. Và hôm nay tụi mình cũng quyết định là qua đêm ở đây để mà tận hưởng cái cảm giác camping và qua đêm ở bên ngoài như thế nào. Thật sự là những tập cuối cùng của Việt Nam Why Not làm cho Thủy khá bất ngờ về những cái thử thách nó không chỉ về mang tính chất đấu đua đẹp nữa mà mang tính chất là tình chị em khá nhiều. Phết vậy nè. Mỗi lần gió nó cứ bay đi nó tạt thì dù lửa nó có lên thì nó cũng không có đủ cái sức nóng, nên là phải che rồi. Nói chung là đây là một cái thử thách thú vị nhưng nó quá là tốn sức. Thủy ơi, test thử đi. Chín rồi. Bóc thử một quả thôi đã chị. Bóc thử một quả đi cho. Ok. Chín rồi. Chị nói thiệt chưa bao giờ chị bóc một cái quả trứng mà áp lực như bây giờ. Lúc mà Châu em lột xong rồi em bẻ cái quả trứng ra, tim Chín ngắt rồi. Tất cả đều chín. Này là mình dở ghê, mình cũng không có mạnh dạn để mình mở cái ở trong. Lúc đó mà mình mạnh dạn là mình đã thắng rồi thật sự. Ăn được một cái trứng luộc ở trên miền cao mà nó khó như thế. Bởi vì bình thường đối với mình kiểu luộc trứng nó rất là dễ dàng, nhưng mà trong một cái thử thách tự nhiên nó khó gấp đôi, nên là cũng mất thời gian rất là nhiều.
Câu 2 sau 3 cái thử thách nhỏ thì tổng thời gian của từng đội như sau. Thì đội khăn rằn 56 phút 15 giây, đội quay thao 55 phút 49 giây, đội nón lá 55 phút 01 giây. Sau rất nhiều ngày bên cạnh nhau, hẳn các cô gái đã có những trải nghiệm thú vị. Thông qua những thử thách của chương trình, ở độ cao trên 1000m, các người đẹp sẽ có một buổi cắm trại đêm đầy thú vị, và từ đây, những tâm tư tình cảm sẽ được ba đội chia sẻ chân thật với nhau. Trên tay các bạn đang là 9 tấm bảng. Thì bây giờ sẽ có những câu hỏi đặc biệt, và nhiệm vụ của các bạn trả lời câu hỏi đó và giơ tấm bảng lên. Ai là người trong 9 thí sinh của Việt Nam Why Not mà bạn thích nhất? 5, 4, 3, 2, 1, mời giơ bảng. Ly chọn môn thủy nè. Vốn dĩ trước khi qua chương trình đó là mọi người rất là thắc mắc về mối quan hệ của Hương Ly, Mâu Thủy. Chị Mâu Thủy khi mà kết hợp với Hương Ly thì Ly không biết được rằng là liệu đây sẽ là một trong những lợi thế hay là một trong những bất lợi. Bản thân Thủy là một người khá thân thiện, cho nên là Thủy nghĩ hợp tác với ai cũng vậy. Thì hy vọng rằng là cả hai chị em sẽ có thể cùng dung hòa được với nhau. Có tình cảm mới vui. Trước khi tham gia chương trình thì Ly với Thủy có cái rào cản sẵn rồi, mà tự nhiên tham gia chương trình xong thì mọi rào cản đã được xóa bỏ, nên là Ly quyết định là chọn cái người đặc biệt này nhất. Đối với Ly là phá bỏ được rào cản. Ôi, dễ thương. Thực ra đối với Thủy á là Ủa? Ghi em Chị không nghĩ chị ghi em luôn á. Thật ra là trời ghê vậy. Ôi, trước khi tới với cuộc thi cũng chưa có nói chuyện gì với nhau hay là chưa có connect gì với nhau để bàn bạc chiến lược này nọ, không bao giờ có hết đó, chỉ biết vô tập 1 là chơi tập 1 thôi. Nhưng mà dường như là đã hiểu cái ý của nhau rồi, bỏ qua những cái xung đột cá nhân qua một bên, chỉ có cố gắng hết sức mà để mình chơi thôi. Nhưng mà xong qua những cái quá trình chơi, những cái tập chơi á, mình biết rằng là cô bé này á, mặc dù là trẻ, nói chuyện đôi khi hơi láo chút xíu, nhưng mà thật ra là đã chiến là chiến hết mình. Trong tim mình á, mình cần những con ngựa chiến như vậy. Em chọn chị My bởi vì thật ra ở trong team của em thì em được chị Ly và chị Thủy rất là cưng, và hai chị gọi là rất là take care cho em. Nhưng mà bên cạnh đó thì cũng có chị My nữa. Khi mà có khoảng thời gian đầu mà em mới quay được tập 1, tập 2 em bệnh rất là nặng, bệnh rất là nhiều, thì lần nào chị My cũng sẽ là người lúc ra hỏi thăm, không gặp mặt thôi gặp là hỏi. Cảm ơn em. Cảm ơn cái coi. Còn Hoàng Yến sao chọn Hương Ly ạ? Ủa, Yến chọn em hả? Đối với Yến á, Ly là một cô bé rất là có nghị lực, rất là giỏi trong rất là nhiều thứ và rất là chịu khó học hỏi. Có mean cũng có, drama cũng có và có tấm lòng cũng có. Cái điều đó là Hoàng Yến nhìn thấy Hương Ly là một vedette trong tương lai. Cho em xin tí may mắn rồi chị Yến. Đi vô đá không quỷ? Tự nhiên muốn làm nghề lâu hơn á mọi người ơi. Cố gắng làm vedette nha chị. Không muốn nữa, muốn chồng thì muốn làm nghề. Ai là thành viên chơi dơ nhất? Oh yeah. Thánh dơ mà vui. Dơ chiến sĩ á anh. Em đầu bảng rồi mọi người. Em 6 phiếu hả? Ai là người thông minh nhất? Hoàng My, Hoàng Yến, Hoàng Yến, Hoàng Yến, Hoàng Yến. Ồ. Wow. Mà Yến phản ứng với tất cả mọi việc á, nó thường xuyên là out of the box. Wow, cảm ơn chị. Và Yến cũng là người học rất nhanh, và Diễm tin rằng là những người mà nói liên tục mà không vấp á, thì là người thông minh. Họ nói với em á là nếu mà sau chị Yến là chị Hoàng My, bởi vì á em thấy đánh giá chị Hoàng My rất là thông minh luôn. Nhưng mà chị Hoàng My thông minh theo kiểu truyền thống. Truyền thống nha. B là B. Còn chị Yến là kiểu mà sạch thì sạch, dơ thì dơ. Kiểu nào cũng chơi. Hay là chung team nói nè, Hoàng My là dạng thông minh mà thông minh sâu sắc. Muốn học một cái gì đó là phải tìm hiểu nó từ gốc tới ngọn luôn á, là hiểu luôn. Còn nếu mà học, còn chị thuộc dạng là lanh. Ai là thành viên giả chân nhất? Không có ai hết. Châu hay khóc nhà. Lý do vì sao là Hoàng Thùy? Em nói trước. Ba đứa định nói luôn á. Tại vì trước cái lúc mà quay thì chị Thùy rất là mệt, rất là yếu. Nhưng mà cái phần thi thử thách nhà phao sau này em mới biết được là chị Thùy có quay lại nói với camera là Chiếu hả? Không có đâu nha. Yeah. Đỉnh cao nhất là gì biết mọi người? Là leo lên thuyền mà áo phao, mà trong khi té xuống biển không sợ. Đúng rồi, sợ quá. Chị rất là sợ mà tới là đòi áo phao liền. Nhưng mà lúc mà thấy chị rớt xuống nước chị cũng bình thường mà tỉnh lùi lắm. Ủa cuối cùng là chị có sợ nước hay không sợ nước? Hay là giống như kiểu là chị không đấu sức mà chị thích đấu trí gì đó? Tạo dáng mà đứng trên bờ mà giơ tay vô chân nè.
Ủa sao lúc đó mình có phao ta? Không, chị phải đính chính. Tại vì Thùy sợ thật ấy. Và bạn sợ thật và bạn say sóng và bạn có nôn ấy. Chị giờ còn 9 người là Thùy về rồi, không cần chị. Không thật ấy. Em không nghe là chị, em giữ quan điểm của em. Chị không nói với các em nữa, chị nói với mọi người. Thùy thấy là chị Diễm khá là hợp với Thùy bởi ai là thành viên nói nhiều nhất? Nhiều nhất. Em nghĩ cái này chung đáp án nhiều. Hình như là chung đáp án. Do bạn à. Được hả? Mọi người có thể nói cảm xúc của mình vào những giây phút này không? Hoàng Yến cảm thấy vô cùng tiếc nuối với những 2 tập mà Hoàng Yến không tham gia. Đó là tập ở trận Đà Lạt và trận Ninh Bình. Đó là những cái trải nghiệm mà Yến nghĩ là cả đời Yến cũng chưa chắc kiếm ra được. Từ cái ngày đầu tiên tham gia cuộc thi này cho tới hôm nay á, mình thấy nó rất dài nhưng mà thật ra nhìn lại thì nó cũng rất là ngắn. Một cái cuộc sum họp nào á mà nó sắp chia tay á thì mình cũng hay nhớ về những cái kỷ niệm vui á mà mình muốn khóc, cũng sắp kết thúc. Đây cũng là một kỷ niệm mà rất là đáng nhớ trong đời của mình, đúng không? Rồi bởi vậy My đã nói là My ngán nhất là Hoàng Yến rồi. Không biết cái bà này đã cùng đi đến cỡ nào. Và đây là một cái chương trình rất là đặc biệt, cũng rất là lâu rồi mình không có quay trở lại và xuất hiện. Lần này mình quay trở lại thì rất là vui. Đây là lần đầu tiên mà kiểu em chơi một cái chương trình em cảm thấy là chị em nó có cái sự kết nối nhiều đến như vậy. Có rất là nhiều những cái thử thách mà có thể là chị em mình đã cạch mặt nhau, quạo nhau. Nói chung là để em chủ động. Không, chị em mình để yên luôn làm vậy là. Nhưng mà em nghĩ là sau này nó cũng sẽ là những cái câu chuyện mà khi mà chị em mình gặp lại, nó là những cái câu chuyện mà chị em mình nhớ để nói chuyện với nhau. Lần này tham gia chương trình Việt Nam Why Not, đây là một cái trải nghiệm mà Phương nghĩ là nó vô cùng đặc biệt và mình nghĩ là sẽ khó có một lần nào nữa có thể được vui cùng mọi người. Mình đã làm được một cái việc là mình có thể kết nối được những cái người chị với nhau đến tận bây giờ, và càng ngày thì các chị em hiểu nhau hơn, thương nhau nhiều hơn. Qua chương trình này thì biết ơn mọi người rất là nhiều. Có lẽ là đây là chương trình mà mình cảm thấy rất là vui khi mà mình được tham gia trong 2 năm đương nhiệm của Vân. Vân hy vọng rằng sau chương trình này, sau hết tất cả các tập, dù đội nào có chiến thắng đi nữa thì tất cả chị em mình lúc nào cũng sẽ là những người chị em tốt với nhau. Một lần nữa xin được gửi lời cảm ơn đến tất cả ekip và cảm ơn mọi người rất là nhiều. Khi mà tham gia chương trình này á, thì em cũng học hỏi nhiều từ chị Diễm, là chị My với chị Hoàng Yến, là những cách hành xử của người lớn họ như thế nào để mình sau này mình học hỏi mình hành xử theo như vậy. Sau cùng thì tới ngày hôm nay thì ngồi nhóm lửa chung với nhau thì em thấy rất là vui, và hy vọng rằng á, sau chương trình thì có dịp, có cơ hội rảnh rỗi thì các chị em sẽ hẹn hò ra đi chơi chung với nhau. Để mà bắt em nói thì em không muốn nói, thật sự em không muốn nói đâu. Em không nói. Em muốn nói, chị muốn nói là em viết cái đây từ đầu thôi, em không nói được. Ban đầu khi mà mình nhận cái chương trình đó, mình thấy cái lịch quay nó quá dày và mình ngày nào cũng ước gì bữa nay mình quay tập cuối cùng để mình được về. Nhưng mà không ngờ là chớp mắt một cái rồi bây giờ gần tới tập cuối rồi. Đây cũng là một cái chương trình mà cái cơ hội để mà Châu có thể gặp gỡ với mọi người, trao đổi với mọi người nhiều hơn, để mà có thể hiểu mọi người nhiều hơn, và hơn hết là mình đã có thêm những người bạn. Tham gia với các chị, các bạn, các em thì cũng có vài ngày thôi, nhưng mà thì Ngọc cảm thấy rất là xúc động. Không dễ gì mà chị em chúng ta có được những cái buổi như thế này để mà gắn kết với nhau, kết nối với nhau. Khi là mình lead một cái team với 2 cô gái nhỏ tuổi hơn mình thì mình phải cố gắng là mình đấu tranh, mình phải cố gắng để cái kết quả đó nó được công nhận. Đây là cái chương trình truyền hình thực tế đầu tiên và duy nhất Diễm tham gia, bởi vì Diễm không phải là người thích đi cạnh tranh và đi so sánh với người khác. Chạy luôn là sao? Không phải là vì ghét hay là gì hết. Tham gia mấy cái game á, mình cảm thấy mình không thích, tại vì khi mình win sẽ có người buồn. Cho nên chị nghĩ là chị không phù hợp thôi, chứ không phải là có vấn đề gì wrong với ban tổ chức cả. Như mọi người cũng biết thì Yến cũng sắp xếp rất là nhiều công việc của mình, và khi cái ngày đi quay thì mình cũng nghĩ là liệu là những cái thời gian này mình bỏ ra nó có thực sự xứng đáng hay không. Trong team của Yến có Hoàng My và có Kim Duyên, rồi có cả những học trò như Mâu Thủy, Khánh Vân, thì vô cái chương trình này là coi như là không còn gọi là cô giáo học trò gì hết, tất cả mọi người đều chơi một cách rất là quyết liệt, hết mình. Cố lên Châu ơi!
Đó, và đặc biệt Khang Một Kiều được gặp một người bạn rất là mới là Hoàng My. Từ xưa giờ chưa nghĩ là hợp cả với Hoàng My như vậy luôn á. Và bây giờ thì chương trình cũng sắp hết luôn rồi. Ngày nào 4-5 giờ sáng dậy cũng nói trời ơi sao muốn đi về quá luôn. Cũng kêu là chương trình hành hạ quá, nhưng mà nghĩ lại những cái chuyện này là thực sự là không bao giờ mình có được. Cái tuổi thanh xuân của mình có nhiêu đây à. Thì dù cái chương trình có mùa 2, mùa 3 nữa thì bạn Yến cũng sẽ tham gia. Hi again, it's me, KM from Xiaomi. It's great to see you all again in this another episode of Vietnam Why Not. So I hope you guys have a really great time in Binh Nhieu district, Quang Ninh province, where I hope you guys also immerse with the beautiful ethnic culture and the amazing nature and landscape ever seen in Vietnam. Once again, I will represent Xiaomi to evaluate and grade the performance of 3 teams for the Beauty Challenge here in Binh Nhieu. Now you guys have more than 1 day to capture all the beautiful scenes, people, moment with our latest Xiaomi Mi 10T Pro smartphone. I have to say that I'm so surprised with the 3 sets of photos and stories you try to tell through the phone. Seeing here, I can tell our 3 teams has done a tremendous job by expressing your creative ideas through the photos, the way the photo was taken, as well as the smart editing job afterwards. And the criteria of scoring this challenge will be based on the following 3 factors: the beauty, the creation, and the inspiration. For the Long Na team, overall, the team is great, especially I like a lot of its wide angle creation and of course, the rainbow that coming from the photo. However, we can power your creativity even more with the Mi 10T Pro, especially using our AI Sky Scraper, long exposure, and even the photo clones features. Now, you get 16 points in total. Congratulations to Long La team. For the Cang Ran team, this is the best storytelling team. I like a lot of your Yao mother's portrait that have a lot of details of the model's face expression. Of course, the football playing also have a lot of action into it. This can only be captured by our Mi 10T Pro OIS stability camera that could stabilize the images of such kind of special moment that you're never able to repeat easily. Congratulations to Cang Ran team, you get 18 points in total. Team White Town, I like the vibe of your beautiful Binh Nhieu land and sky picture. It's taken facing the sun, but still have a very clear and details of colors. This can only be captured with our Mi 10T Pro great quality 108 megapixel camera, also with the Xiaomi AI technology. And the Firecam light view is also vibrant even at a low dim environment. Well done team, you get 20 points in total. Thank you for the 3 teams for taking all these challenges. I wish you guys all the best for the next coming challenge in our final episode.
đã gần như là sắp kết thúc rồi, cho nên là thực sự là vừa hồi hộp mà vừa cảm thấy bồi hồi. Bồi hồi có xúc động nhẹ. Xúc động đầy. Thật ra thì trải qua rất là nhiều những cái chuyến bay cùng nhau, nhưng mà đây có lẽ đây là một trong những chuyến bay mà tụi mình phải nhớ nhất nhờ. Tại vì hành trình cuối cùng rồi, bây giờ thật sự là đang trong một cái chặng đua nước rút về đích, thì mấy chị em ở bên cạnh nhau, dù là thử thách rất là khắc nghiệt, cũng chưa biết thử thách tiếp theo là gì, nhưng mà cứ phải cố gắng thoải mái với nhau trước đã, và sẽ cố gắng ghi thật nhiều những cái kỷ niệm của các chị em cùng nhau. Chị tin rằng là tất cả các đội đều đang cố gắng làm tốt nhất, chơi tốt nhất, để bên cạnh là có những cái trải nghiệm rất là thú vị về chuyến đi thì còn có thành tích tốt hơn. Hành trình Việt Nam Why Not đi Việt Nam đi đã đi đến chặng hành trình cuối cùng để tìm ra quán quân đầu tiên. Họ đã bước chân lên chuyến bay Vietjet đến với vòng chung kết đầy khó khăn và thách thức tại Vịnh Lan Hạ, Hải Phòng. Đội hình ban đầu của đi Việt Nam đi được khôi phục đầy đủ các thành viên. Chung kết Việt Nam Why Not. 2, 3 ngửa mặt lên. Những thử thách nào đang chờ đợi 9 người đẹp ở phía trước? Có chừng bé, đi. Vậy là tụi em sắp ráp rồi, đề nghị là Vân di chuyển ra vị trí khác ạ. Chị không có đồng ý với Linh trong cái việc mà Linh nói ngày hôm nay đâu. Em không đổ thừa ai, nãy giờ không hề đổ thừa ai luôn. Và ai sẽ là quán quân của Việt Nam Why Not đi Việt Nam đi 2020? Hai đội về nhất và về nhì có kết quả trên nhau 3 phút. Xin chúc mừng. Đón xem tập chung kết đi Việt Nam đi Việt Nam Why Not được phát sóng vào thứ Bảy hàng tuần lúc 21 giờ 55 phút ngày 30 tháng 1 năm 2021 trên kênh VTV9 và các kênh truyền hình địa phương.